Quanh năm trăng sâu mà ngày mưa chỉ một ngày, chỉ một ngày mưa như thế mà em đã vội buông tay. Ngoài kia bao la sóng gió, đừng quên tay ngang, đừng quên đôi môi anh mắt hay giọng nói trầm lặng. Vì người đàn ông em yêu mạnh mẽ vẫn luôn cười mỗi khi đau. Nếu yêu thêm người sau thì xin em cũng đừng quên tay anh. Và nên nhớ ai đã là người vượt qua bao thăng trầm, cùng em đi qua bao khoảnh khắc, để giờ này lại chia tay. Ồ, ghê thiệt, hát giả thanh luôn. Phía cuối con đường kia, cứ mỗi đêm trôi qua, nước mắt tuôn rơi hoa. Hay quá. Trời ơi, hát mà hát giọng giả thanh luôn mới ghê. Chưa luôn, giống như bồng con hát vậy đó. Sau vài phút giao lưu âm nhạc, bây giờ giới thiệu về mình đi đàn gái. Dạ, lời đầu tiên cho phép em được gửi đến chị Hồng Vân, anh Cát Tường, bạn Nam. Dạ anh Nguyễn Linh, bạn Nam bên cạnh cùng với toàn thể quý vị khán giả đang có mặt trong khán phòng ngày hôm nay. Em tin chắc rằng là trong mỗi chúng ta thì ai cũng có kỷ niệm, đúng không ạ? Và đặc biệt là kỷ niệm tuổi thơ chúng ta thì hay gắn liền với những câu ca dao, tục ngữ nè, hay nói về cái tình yêu thương giúp đỡ con người. Và trong số đó thì chắc chắn ai cũng biết đến câu ca dao rất là quen thuộc là nhiễu điều phủ lấy giá gương, người trong một nước phải thương nhau cùng. Hôm nay em cũng hết sức là một người đặc biệt khi mà tên của em lại xuất phát từ câu ca dao đó, và đó là từ đầu tiên trong câu ca dao. Dạ, tên đầy đủ của em là Trần Thị Nhiễu. Em năm nay là 31 tuổi. Em đến từ một cái vùng đất mà cả tỉnh miền Tây á, thì chỉ có nơi đó có nhiều núi và người ta hay gọi đó là Thất Sơn Bảy Núi An Giang. Nhưng mà hiện tại em đang sinh sống và làm việc tại thành phố Cần Thơ. Tôi quay tôi phát truyền hình luôn hai clip này. Một cái lời giới thiệu quá ấn tượng luôn ha. Nhiễu là Nhũng Nhiễu đó hả? Dạ, Nhiễu Nhão. Mọi người hay gọi em với một cái tên thân mật là Nhiễu Nhão, là Nhiễu Sống. Bây giờ nè Linh ơi, bạn này làm nghề gì? Em là bên lĩnh vực du lịch thiết kế, điều hành rồi đi luôn. Nói chung là rảnh thì em cũng đi luôn. Dạ. Vậy đó hả? Hai bạn này có một cái giống em ơi, nhau. em làm bên du lịch vậy chắc em thích đi đó đi đây lắm hả? Dạ đúng rồi anh, em đi nhiều lắm. Anh cũng thích đi đó đi đây, anh cũng thích đi du lịch lắm. Dạ. Có gì em dẫn anh đi du lịch ha. Dạ, anh yên tâm mà. Và tất cả quý vị khán giả có nhu cầu đi du lịch thì cứ liên hệ em ha, em sẽ dẫn mọi người đi. Cần Thơ cũng có nhiều chỗ đi du lịch lắm em ơi. Mà anh chưa đi hết nữa đó, Cần Thơ có nhiều chỗ du lịch cũng vui lắm. Đi, tụi dông đi về. Hai đứa giới thiệu du lịch đi. Đấy, tụi dông đi về để cho tự nói tự bấm luôn đi. Đúng rồi. Chứ bây giờ hạp cả quá rồi. Đúng rồi. Mình nghỉ Đúng ngơi rồi. xíu ha. Rồi các Ngồi bạn đi. Mình giao lưu với nhau đi hả? Hai đứa giao lưu đi. Trực giới tiếp thiệu luôn. đi, huyện nào gần đi đó, giới thiệu đi hai đứa. Trước tiên thì em xin chào anh Quyền Linh, chào chị Hồng Vân. Em tên đầy đủ là Hồ Tấn Sinh. Em thì quê ở Trà Ôn, Vĩnh Long. Hiện tại thì cũng đang sinh sống và làm việc tại Cần Thơ. Em học luật của Đại học Cần Thơ, sắp ra trường của Đại học Cần Thơ. Tháng 4 này là em làm lễ tốt nghiệp là em xong. Gì 30 tuổi tháng 4 làm lễ tốt nghiệp hả? Dạ em đi học hệ vừa học vừa làm anh ơi. Dạ. Rồi tưởng đâu 30 tuổi mới tốt nghiệp chứ. Dạ. Học dữ rồi nha. Dạ. 30 tuổi còn học luật nữa hả? Dạ đúng rồi. Rồi hai bạn hỏi đi, có hai bên gần nhau không? Hiện tại em ở Cần Thơ, em ở trong quận nào vậy em? Em ở quận Ninh Kiều á, đường Lý Tự Trọng á anh. Gần cái hẻm một vịt nấu chao mà của ông Thành Giao á. Hẻm Lý Tự Trọng. Trời, gần chỗ anh này nghe. Anh cũng ở Cần Thơ, ở Ninh Kiều. Anh ở hẻm 56/14, gần trường mẫu giáo An Phú á em. Vậy hả? Cái này để em tìm hiểu lại. Chắc coi chừng mình đi ra đường nhằm khi mình gặp nhau rồi đó. Dạ. Hỏi của bà con gì trời? Em quê gốc tại Cần Thơ luôn hả em? Không, quê em ở An Giang. Hiện tại thì anh lộn, hồi nãy em có nói rồi. An Giang, Thất Sơn, Bảy Núi. Hai bạn tự nói với nhau về điểm mạnh và điểm yếu của mình. Đúng đi rồi, hỏi coi đó. Dạ, em nói trước ha. Em nói trước dạ. đi. Điểm mạnh của em thì là vui vẻ, hòa đồng nè, có khả năng dẫn dắt câu chuyện. Vì dẫn dắt câu chuyện cho nên nhìn thấy rất là mạnh mẽ. Tuy mặc áo bà ba thì hôm nay vậy thôi, dạ, nhưng mà bình thường thì lên cũng men lắm. Hay vậy mũi lòng á, ví dụ như xem những bộ phim gì đó thấy người ta đáng thương quá, diễn hơn nhân vật nữa, dạ, khóc hơn nhân vật luôn. Anh nghe cái giọng nói của em chắc em có nhây này chưa đâu không em?
Chắc nhây dữ lắm phải không? Dạ cũng có nhây. Độ kia cũng dữ lắm phải không? Dạ. Anh tại vì anh cũng là cái tiếp người như vậy, anh cũng thích cái mẫu người như vậy đó. Nói chung thì đúng người hợp ý thì nói chung là nó sẽ nó bay cao lắm á. Dạ. Điểm mạnh của anh thì như thế nào ạ? Anh thì anh là học luật, bởi vì anh cũng hay nói nhiều lắm, mà điều lúc đầu á gặp thì ít nói lắm, nhưng mà gặp quen lâu rồi á là nói cũng hơi nhiều đó. Nhưng mà nói nhưng mà chịu lắng nghe người khác. Học anh luật chắc là khô khan lắm anh, người ta hay nói luật là khô khan. không, anh học luật không khô khan đâu. Anh học luật nhưng mà anh thích nghệ sĩ lắm. Anh có cái sở trường ưu điểm là anh hát, có cái đàn nhưng mà anh chơi đàn không được, nhưng mà anh hát được nhiều thể loại lắm. Dạ. Chẳng hạn anh có thể hát được theo yêu cầu. Em thích nhạc bolero, nhạc trữ tình, ca cổ hay là cải lương gì, nói chung người miền Tây, bởi vì anh hát được nhiều lắm. Em có biết hát không? Người ta nói là phụ nữ quan trọng là thần thái đúng không ạ? Thấy thì cái gì em cũng làm được hết đó, từ tăng nhạc, tăng cổ, cái gì bolero, cái gì hò em cũng làm luôn. Thì anh thấy em hò rồi đấy. Em nói anh mới nhớ, em làm được tất cả vậy. Em biết làm công việc nhà này kia được không? Dạ em là người phụ nữ của gia đình đó, cái gì cũng biết. Anh thì cũng không sao. Dạ. Em hỏi là anh thì nãy giờ nghe nhiều cái ưu điểm rồi, không biết là cái khuyết điểm hay là cái tật xấu của mình là như thế nào anh? Nhược điểm á thì thể thao là anh chơi bóng đá hơi dở, nhưng mà có anh cũng xuyên tập thể dục, nói chuyện nhiều là cũng là nhược điểm và cũng là ưu điểm của anh. Xấu á anh? Tật xấu của anh thì anh không biết nữa. Anh không có hút thuốc, cũng không có uống rượu luôn đó. Anh cũng không có la cà quán xá nữa. Nhiều khi đi học rồi đi làm là lâu lâu thì hay đi cà phê một mình rồi xong rồi đi về không à. Bởi vậy mà chắc vậy chắc cũng ế tới giờ, ế đã 30 mùa dâu rồi đó. Ở Cần Thơ là có dâu ngon lắm em, dâu mà dâu Hạ Châu của Phong Điền á. Đúng rồi. Biết dâu Hạ Châu ha. Cái đó chưa phải tập. Mà tháng này á là ngay cái đợt này á là nó hết mùa rồi, bởi vì anh có món quà khác tặng em, một hộp món quà vui lắm. Ý nghĩa nữa. Dạ. Anh có cái tật gì mà khác người xíu không anh? Đó có nhiều tật xấu. Em nói em mới nhớ, anh có tật xấu này lắm đó nghe. Là hay ngoáy mũi nè, hay cắn móng tay nè. Nó thấy sợ mấy cái tật xấu đó không? Lâu cũng hay dò đầu. Nhỏ này là khai thiệt với chương trình với là khán giả xem tivi luôn là ngày xưa là tè dầm liên miên luôn á, hồi nhỏ. Vậy bây giờ còn không anh? Không, lớn rồi, hết rồi. Không biết là anh có nóng tính không à? Anh thì là người không có nóng tính. Lý do tại sao lại bị ế? Dạ tại vì chắc tại em nói nhiều quá mấy bạn sợ cái gì. Vậy hả? Em có mấy mối tình rồi? Kể mối tình á thì em là toàn là mấy mối tình đơn phương không mà chị. Hồi nhỏ là hồi học kể cái chuyện hồi nhỏ rồi. dạ, lớn lớn chút đi. Tiểu học. Dạ từ anh tiểu học là hồi nhỏ chắc khoảng hồi lớp 6, lớn lên thì học tới cấp 3 thì mạnh ai nấy đứa nào học trường nào rồi nghỉ quen. Còn lên đại học á, thì em cũng có hai cái mối tình mà cũng đơn phương thôi. Chắc tại em nói ra mấy bạn nữ không thích em, rồi mấy bạn nữ không muốn làm bạn gái, mấy bạn nữ sợ rồi. Bây giờ mình nói gọn lại đi, mình có yêu chưa? Dạ chưa. Có nắm tay phụ nữ chưa? Có sinh hoạt đòn hay là sinh hoạt ấy thì có nắm tay, chứ chưa có nắm tay mẹ có luôn. Nắm tay mẹ ai nói nói chi? xin đó chị à. Dạ em hỏi đi. Có Cái bạn bên đây muốn hỏi em câu nè, hỏi đi cưng. Ý là anh nói đi đơn phương không mà vậy chắc là anh còn là anh đó là trai tăng đúng không anh? Đúng rồi em, thiệt anh là chơi tân. Rồi còn em sao em nói luôn nè. Có hung con gái lần nào chưa? Dạ chưa. Em có bao giờ nằm mơ thấy em hung ai chưa? Dạ chưa luôn. Có coi phim mấy cái bộ phim Hàn Quốc hay là mấy bộ phim đó thấy người ta hôn nhau mà. Rồi lúc đó em cảm giác sao? Dạ thấy cũng nói chung là làm như là thấy nó hơi nóng. Cảm giác là em thích trai hay thích con gái? Em thích con gái. Em thích con gái, đặc biệt là em rất là thích ngắm mấy bạn nữ mà xinh đẹp thôi. Nhìn mấy bạn nữ xinh đẹp nữa. Bạn gái hay là người yêu rồi thì lại có sở thích là ngắm người yêu. Thích cái lãng mạn lắm, chẳng hạn rủ bạn gái đi xe đạp dưới mưa, đạp xe tình tang chở bạn gái. Em ơi, em có hay đi tập thể dục không? Dạ không, em cũng thỉnh thoảng thôi anh. Anh thì anh cũng hay rảnh rỗi vào mấy buổi chiều anh hay xuyên. Nhưng mà cái câu chuyện mà anh nói rủ đi dưới mưa thôi chắc em không đi dưới mưa được đâu. Dạ giờ không đi dưới mưa được anh ơi, lạnh bệnh chết. Bệnh chết. Dạ. Bây giờ đang không sao, nguy mình hiểm ôm nhau nó ấm em. Còn em bên đây thì sao? Em có mấy mối tình rồi? Dạ em thì cũng vài mối tình. Gọn lại là yêu là chết ở trong lòng một ít. Vì mấy khi yêu mà chắc được yêu,
cho rất nhiều xong nhận chẳng bao nhiêu, người ta phụ hoặc thờ ơ chẳng biết. Thấy là người ta phụ mình thì cũng không biết luôn. Dạ, thế là hầu như là bị phụ nhiều. Dạ. Rồi bây giờ mình tưởng tượng coi, người yêu tương lai của mình, vợ tương lai của mình là mẫu hình đầu, thử anh tả thử coi người đó sao. Người mẫu gia đình đó thì em thấy là mẹ em là người truyền thống mẫu gia đình. Ngày xưa là mẹ rất là đẹp. Mẹ là mặt tròn, da trắng và tóc cũng dài. Nói chung là mẹ đẹp như, phải nói là trong chuyện Tây Du Ký là mẹ đẹp như hàng Nga vậy đó. Nói chung người yêu lý tưởng giống như mẹ, là nếu mà giống như mẹ càng tốt. Còn không á thì em lại thích mấy cái người diễn viên có cái độ lầy với ra là độ khùng, chẳng hạn như là Ninh Dương, Lan Ngọc hay là Hiền Hồ cũng được. Khùng á ha. Dạ không sao, hai đứa khùng cũng không có gì hết, nhưng mà cái đó là vui thôi, vui dạ. Bên kia là sao? Em á thì nói về hình mẫu á là thứ nhất là phải có trách nhiệm, phải có chí cầu tiến. Một trong số những cái mối tình mà em chia tay á, mặc dù là bên gia đình rất là quý em và muốn em là người con dâu, nhưng mà em vẫn không quyết tâm gọi là cắt đứt cái mối quan hệ đó, là bởi vì người bạn nam không có chí cầu tiến. Và chúng ta có quyền thất bại, nhưng mà chúng ta phải đứng lên, chứ không phải thất bại rồi chúng ta cứ nhìn như vậy. Dạ, và đặc biệt thì không có ai thích người đàn ông gia trưởng hết. Không biết là anh bên kia có gia trưởng anh không? Là người không có gia trưởng đâu, anh là người hiện đại lắm, anh sống rất là hiện đại. Là mình phải biết thông cảm và chia sẻ, bởi vì chúng ta là thời buổi công nghệ rồi, chúng ta phải biết hiện chia đại sẻ. Nhưng mà anh cảm. cũng có đôi lúc cũng truyền thống đó. Nói chung đừng hở hang quá, giấu thì giấu chỗ nào cần. Nói chung là đẹp khoe, xấu che đó. Rồi được rồi. Dạ. Bây giờ không lẽ anh mở rào cho hai đứa nói chuyện luôn chứ? Con gái đi với ai? Dạ, nay em đi với bạn thân của em. Dạ, em chào chị Hồng Vân và em chào anh Quyền Linh, em chào toàn thể quý vị khán giả ở trong phòng quay hôm nay. Thì em là bạn của Nhiễu, em tên là Trần Thị Ngọc Hân. Theo quan sát những gì anh nói á, thì em thấy anh này anh có những cái tật xấu rất là giống bạn em. Không phải em lên đây để em khoe tật xấu bạn em, nhưng mà cái tật tè dầm đó là bạn em cũng có. Cho nên là em thấy là hợp rồi đó. Mới đầu là em thấy đã hợp rồi. Rồi xét về ngoại hình bên ngoài á, thì anh này cũng rất là đẹp trai, mà đàn ông hay không thì mình không biết. Mình phải check lại mình mới biết là đàn ông hay không. Anh thích đất được 10 cái. Thì nói chung là từ cái cách lời ăn và cái cách ngoại hình, cách nói năng mọi thứ á, thì thấy là ok rồi đó. Bây giờ á, thì bây giờ trời kêu anh ấy dạ đi, mà không biết là bữa nay là trời có kêu mình không, thì bây giờ mình không biết như thế nào. Nhưng mà theo tôi á, thì tôi nói bà là không cần phải suy nghĩ, cứ bấm nút liền và đợi anh ấy bấm nút thôi. Anh đi tập thể dục rồi này nọ kia, trong khi bà rất là cần đi tập thể dục nữa. Thỉnh thoảng mà muốn mà không có người đi đúng không, thì thôi anh này anh dắt mình đi, mà nhà cũng gần Cần Thơ luôn. Thì bây giờ là cơ hội, thời cơ đã chín mùi rồi. Còn xét về xấu thì cũng có những cái xấu khác, nhưng mà tạm chấp nhận được. Nhưng mà cái ưu điểm cực kỳ mà em phải rất là khen bạn em ở chỗ là bạn em rất là mẫu hình lý tưởng của gia đình, quan tâm những cái người xung quanh. Xem coi là bạn em cái được như thế nào thì cho nhau một cơ hội. Rồi em cũng muốn hỏi anh thêm cái này để em hỏi cho bạn em, nó ngại lắm không hỏi đâu, là anh vẫn đang đi học đúng không? Học xong rồi em, anh tháng 4 này là anh làm lễ tốt nghiệp, anh nhận bằng là xong rồi. Bạn em nói như vậy đó, rồi anh nghĩ là hỏi này có kỳ không ta? Ví dụ như bây giờ một tháng anh làm lương anh bao nhiêu để anh có thể lo cho cái người phụ nữ này nè, tại vì còn cả một cái gia đình phía sau nữa, chứ không phải là riêng một mình cái bạn ấy không. Thôi vậy em nói đó thì anh suy nghĩ đi ha. Giờ anh Quyền Linh ơi, em hỏi em nói nhiều quá, đừng thông cảm em nha, lâu lâu nhỏ mới được lên truyền hình đó. Nói nữa em nói nữa, em đang nói vui mà. Cảm ơn em nhiều. Dạ anh xin nãy giờ hỏi có những cái nó hơi kỳ đó, bỏ qua nha, không có giận nha, mai mốt mà gặp ngoài đường không có giận đó, mà lỡ nó thành là không có chắc, không có nhắc lại cái câu đó nữa đâu nha. Chứ bình thường đâu có gì đâu. Nói rồi á. Dạ con xin gửi lời chào tới gia đình họ nhà trai luôn ạ. Dạ. Chương trình nào có ba đứa này mình khỏe, mình khỏi nói. Khỏe lắm, mình ngồi mình cứ relax rồi sung sướng rồi. Chung là không, cũng có nhiều ý hay. Em ơi, anh muốn hỏi là em đi Cần Thơ lên đây là em đi bằng gì em? Dạ em đi xe đò. Anh với ba là đi xe cá nhân, đi 4 bánh hả? Là mấy tiếng luôn không? Đi xe máy thôi. Trời, tưởng là bên đây đi với ba đúng không? em chở ba đúng không? Dạ đúng rồi, em chở ba. Đi với ba rồi, giờ để ba nói nè. Dạ, ba. Không? Chào MC Quyền Linh với Hồng Vân. Hôm nay nhận xét là cô gái này cũng vui vẻ, cũng hướng dẫn viên khách du lịch. Được chú, được không chú? Thấy cũng được đó. Chú thấy hai đứa nó hợp nhau nhiều thứ không? Thấy cũng có cái cũng đồng cũng hợp, mà một cái thì nó cũng hơi ấy, hợp là hợp. nó nhiều quá, hai người cũng nói nhiều quá. Hay đó nó hơi lạc vấn đề đó. Nó bị lạc đề. Không, nhưng mà vui mà chú.
Nói thôi chứ nói giờ hai đứa nói cũng điểm chính gì vừa thôi. Ai hỏi hãy nói, đừng có chen vô. nói vậy giờ tụi con chọc thôi chứ hai đứa dễ thương lắm. Đúng rồi. Rồi cảm ơn chú. Thôi mở rào cho hai đứa nói Đúng chuyện rồi, đi. mở rào đi. Mở rào. Tấn công. Vô liền nha, xin. Dạ. Tới luôn. Chào em. Dạ, em chào. Nghe giọng nói thì anh cũng đoán được tính cách em bao nhiêu. Anh có Ông bóp cái gì vậy ông chưa tặng ông bóp quá vậy? không biết em có sợ sâu không? Dạ không, ngày xưa em bóp sâu biết à. Anh có món quà từ dưới quê, đó là con sâu tặng cho em. Dạ. Với anh có cái món quà này nữa, tặng em cái bó hoa dâu. Dạ em cảm ơn anh ha. Rồi, cảm Đến với chương trình ngày hôm nay thì em cũng có một món quà tặng anh. Anh cũng người miền Tây thì em cũng người miền Tây. Em mang những gì chất phát nhất của người miền Tây tặng anh ha. Tặng anh chiếc khăn rằn. Chiếc khăn rằn này thì nó dùng để chúng ta ngày xưa thì đi ruộng thôi, bây giờ chúng ta đi chơi. Đi chơi và để làm trang trí luôn anh ha. cũng hiểu cái khăn rằn này mà, cái truyền thống của Dạ. người miền Tây mà. Rồi. Rồi. Cưng. Có một cái thiệp nè, đọc đi coi ảnh nhắn nhủ cái gì. Em ơi, ăn dâu nhé, rồi về làm dâu mẹ anh nha. Đọc rồi là Để nó kể Đồng ý nguyên lịch nha. sử cái bó dâu đó. Đừng nói mang hết 30 trái dâu trên đây nha anh. đâu có gì đâu em. Được mà. Dạ thôi được, cái đó để không, sao ăn cái đó sao đi. cái đó dạ. chấm muối ớt ăn ngon lắm. Không Dạ. ấy về mình làm vô đá cũng ngon nữa. Mấy món đó nói chung anh là người có tâm hồn ăn uống lắm. Dạ. Anh không hút thuốc nhưng mà anh hay đi ăn vặt lắm. Anh là có sở thích ăn vặt, không biết em có sở thích ăn vặt không? Em hả? Dạ cũng có. Anh có sở thích ăn vặt, hay đi ăn vặt lắm. Dạ anh mình ngồi nói chuyện cho dễ anh ha. Dạ. Anh nói chuyện nãy giờ em có nhớ anh tên gì không? Anh Sinh hả? Anh vẫn nhớ em tên là Nhiễu Dạ. Điều phụ lấy giá gương. Tại vì vô á em hò Tên em là chắc chắn là em phải hò vậy. em hò hai cái câu đó là anh nghe là ấn tượng, bởi anh nhớ luôn Trần Thị Nhiễu luôn. Anh ấn tượng là anh nhớ rõ luôn. Anh thích mấy người học văn lắm, tại vì anh học văn cũng được. Thôi mình tính bây giờ là vô vấn đề đi. Dạ vô vấn đề. Bây giờ Đó. em thấy cô gái đối diện kia có hợp với em không? Em cảm nhận cô ấy như thế nào? Anh cảm nhận về em á là 90% là người mẫu lý tưởng của anh. Tóc dài, có đẹp. Nói chung là em là người anh đang tìm 30 mùa dâu. Rồi em gái, em cảm nhận cái người đối diện có hợp với em không? Bây giờ là đang nói về hợp cái gì vậy ta? Em cảm nhận như thế nào về Em anh? cảm nhận đúng không? Dạ. Nói chung là đến với chương trình đó là mình đến bằng một cả cái sự nghiêm túc và trách nhiệm luôn. Chính vì cái sự trách nhiệm đó thì mình phải có trách nhiệm bản thân mình là cảm xúc của mình như thế nào mình thể hiện thật. Và không Đúng. phải vì qua chương trình này mà mình muốn mình được lên đài lên sóng như người ta nghĩ, và không Đúng. có. Rồi bây giờ thế này, một câu gì á, một câu tận đáy lòng của mình luôn. Mình nói, bước tới nhìn cô ấy nói đi. Anh có thể nắm tay em không? Nhìn thẳng vào mắt cô ấy. Thật sự á, cầm tay em rất là ấm, cảm giác rất là thân thuộc, là làm như là mình có duyên nợ gặp nhau hay là gì đó. Thì đến với chương trình này á, hy vọng là hai đứa mình sẽ cho nhau một cơ hội để tiến đến xa hơn. Rồi, trở về vị trí. Mình có thể ôm nhau một cái không? Dạ được ạ. Cảm ơn em. Các bạn có 3 tiếng đếm để quyết định. Các bạn nói chuyện cũng rất là dài luôn. Và có ý kiến gia đình rồi. 3 2 1. Hết thời gian. Như vậy là cô gái không bấm. Thật ra thì như em chia sẻ là phải có cái cảm xúc mới được. Thấy ảnh chưa được, em có thể góp ý luôn. Thứ nhất là nói nhiều quá, tại vì hai người nói với nhau thì ai nghe, đúng không? Phải có một người nói, một người nghe. Sao về Dạ. nhà có thể Thứ hai nói là lại. cái cảm xúc khi mình đối diện với người đó. Ví dụ như thật sự là nói em đối diện với anh Quyền Linh, em lại có một cảm xúc với anh Quyền Linh, cảm xúc mến anh rất là nhiều. Cảm Dạ. ơn em. No. Hy vọng rằng chúng ta sẽ tìm được nửa yêu thương của mình một lúc nào đó, ở một nơi nào đó nha. Yêu thầm thôi hả? Bây giờ tôi thấy bên đây với bên kia sao đối nghịch quá. Bên kia là coi như là hai bóng đèn là làm gì đó toàn là chuyện của đàn ông không, còn bên đây thì nhẹ nhàng quyến rũ quá. Bây giờ em mong muốn cái điều gì ở người bạn trai của mình? Dáng mà tao cao hơn em. Cái gì có cao không? Cao cũng hơi cao. Rất là phong trần, rất là nghệ sĩ. Bạn tên là gì? Dạ em tên là Đức Anh. Em đang là sinh viên kế toán của trường Đại học Mở. Bạn để cái đàn đây ha. Chờ chút xíu để
bạn nữ bên kia ra xong mình giới thiệu cho bạn nữ nghe luôn. Và bây giờ xin mời bạn nữ đầu tiên của chúng ta ngày hôm nay. Wow. Mời em ngồi vào ghế màu đỏ. Chị chào em tự giới thiệu về mình, em tên gì? Em tên là Phan Thị Ái Loan. Em vừa mới tốt nghiệp trường Đại học Văn hóa Thành phố Hồ Chí Minh. Em đang làm cộng tác viên cho công ty du lịch Sài Gòn Tourist. Bạn giới thiệu bạn đang làm gì cho bạn bên kia nghe đi. Dạ em là sinh viên năm 3 khoa kế toán của trường Đại học Mở. Đàn hay không? Dạ cũng vừa tập nhưng mà cũng đàn được. Đàn được luôn. Hát được. Hát được luôn. Rồi thôi giờ làm luôn đi để mình lấy cảm tình bên kia ha. Làm liền luôn hả? Làm liền luôn, cái gì cũng phải làm liền, nóng hổi vừa thổi vừa ăn luôn bạn. Cái đàn đẹp quá. Đàn này mượn hay mua? Dạ mượn. Trời ơi mượn. Cái đàn mua không có nhưng mà bị lỗi dây rồi. Rồi xin mời bạn. Dạ đàn bài Cô Bé Mùa Đông. Cô Bé Mùa Đông. Thì hơi run tí xíu. Đừng có run người ta biết mình run. Đàn đi. Hơi run á. Thôi bạn run quá rồi, chào chút xíu đi. Chào chút xíu đi ha. Sở thích của bạn là gì? Chơi thể thao. Chơi thể thao. Bóng đá, bóng chuyền. Bóng đá, bóng chuyền chơi hay không? Dạ chơi cũng tốt. Chơi đàn cũng tốt, bóng chuyền cũng tốt, mà bóng đá cũng tốt. Trong vai trò gì trong đội bóng đá? Có thể đá thủ môn hoặc tiền đạo. Đá tiền đạo là thủ môn luôn. Dạ. Tự đá tự chụp luôn. Cái đó thì hơi quá. Theo chị thấy là bên đó có rất là nhiều tài. Bên đó có nhiều tài thì bên đây có không có kém. Bạn có thể nói ra một số tài bạc của bạn. Dạ thì khi mà em còn học ở trường đại học á thì em là nằm trong đội trưởng của đội trưởng đội bóng chuyền của khoa, đội trưởng đội đá banh của khoa luôn. Trời ơi, gì vậy? Trời ơi. Chị thấy vóc dáng, chị thấy cách thể hiện bên ngoài của em không giống là một đội trưởng của đội bóng chuyền với là bóng đá. Em rất là thùy mị, rất là đoan trang. Theo mà bạn bè nhận xét em á thì giống như là em có hai tính cách vậy đó. Có khi thì mạnh mẽ giống như Nam, cũng có khi thì thùy mị như vậy. Vậy thì lúc mạnh mẽ như Nam á là em chơi bóng chuyền, chơi bóng đá. Vậy lúc em thùy mị như nữ thì em chơi cái gì? Lúc thùy mị thì thường là em hay nấu ăn cho các bạn ăn. Dạ, rồi em thì cũng biết chút về may vá. Cái sở trường của em á, em có khả năng làm gì với hướng bóng đèn hay là hướng bàn hơi ghế gì đó, em là người sửa. Ủa vậy rồi bây giờ mai mốt bạn lấy chồng về là chồng bạn làm gì? Chắc là đâu có còn làm rửa gì. Rửa chén chuyện là bạn làm hết rồi. Cho nên là phải kiếm một bạn nam để cho bạn nam đó bạn làm để mình khỏi làm. Bây giờ bên đây muốn tìm một người bạn nam để làm những chuyện đó để bạn nữ này khỏi làm nữa. Được không? Được không? Được. Giặt đồ được không? Cũng biết luôn. Trời ơi, cho con bú được không? Cái này không thể rồi. Sao không thể được, đàn ông phải cho con bú chứ. Bằng bình thì được. Bằng bình chứ, mà kêu bằng bú bằng gì? Bạn có biết tại sao lý do nào mà trong cái tính tình của bạn mà tạo nên cái sự ế như ngày hôm nay không? Hình như bạn thụ động quá, bỏ cái tay xuống đường mắc cỡ nữa. Hồi đó giờ có yêu lần nào chưa? Có. Yêu mấy lần rồi? 1-2 lần gì đó. Rồi, yêu mà không nhớ yêu lần nào nữa. Tôi chỉ yêu thầm thôi. Yêu thầm thôi hả? Yeah. Bây giờ tôi thấy bên đây với bên kia sao đối nghịch quá. Bên kia là coi như là thay bóng đèn là làm gì đó toàn là chuyện của đàn ông không, còn bên đây thì nhẹ nhàng quyến rũ quá. Bây giờ em mong muốn cái điều gì ở người bạn trai của mình? Dáng mà to cao hơn em. Cái gì có cao không? Cao cũng hơi cao. Cái tiêu chuẩn của bạn bên đó là vậy, còn tiêu chuẩn của bạn chọn bạn đời như thế nào? Dạ tiêu chuẩn của em là một bạn nữ biết nữ công gia chánh. Biết nữ công, bạn kia làm hết luôn. Chẳng những nữ công gia chánh mà nam công gia chánh bằng luôn. Rồi gì nữa? Là tướng đi phải đẹp tí xíu. Là đi chân bình thường, đừng có ra hai bên gì nè. Tức là không có đi chân vòng kiệt đó hả? Hai hàng. Chỉ đi hai hàng hả? Yeah. Còn thí dụ bạn kia mặt đẹp mà chân đi hai hàng thì sao? Bạn chịu không? Chắc cũng không đâu. Không luôn hả? Rồi coi, vậy là bạn chọn chân chứ không chọn mặt. Em nghe cái yêu cầu
đầu này em thấy hấp dẫn quá, em muốn xem mặt coi sao mà rồi mà đi bạn hẹn hò mình đi muốn coi nhìn chân thôi hả? Dòm cái nghe, khó quá, khó tính quá. Để dòm cái giò ra, đưa cái giò ra, dòm cái giò kia nữa. Ôi thì khổ ghê. Đi về đi. Đi mệt luôn, đi mệt quá. Xăm soi bạn trai của người ta hoài. Thì trước khi anh gặp gỡ bên kia em đàn cái hát bài bên kia lấy tình cảm với coi. Dạ. Để cái tường về nói xấu em tùm lum bển kìa. Đàn mạnh lên, hát nhanh lên. 2, 3. Không hát luôn đi. Ai hát? Em hát. Rồi hát luôn, 2, 3. Từng cơn gió khẽ vô. Lên lại. Từng cơn gió khẽ vô tình. Buồn thiệt. Này đi cô bò chắc ta cô trước quá. Em đang hát, anh nói em hát không được. Trời ơi, cái gì mà đàn đó nè. Vô là vô sớm tụ liền. 2, 3. Mưa xuân phố sớm tình mơ, giờ qua góc công viên thấy bao điều chờ mình. Hát cho mình bạn nghe. Rồi thôi được rồi, nhiêu đó được rồi. Hiểu rồi ha. Rồi bây giờ mình coi giò. Nè anh lên cẩn thận nha. Bên đây người ta là đội trưởng đội đá bóng đó, anh đưa mặt anh qua anh đó. Chết luôn. Dễ thương. Bạn. Đứng lên giùm xíu. Bây giờ Cảm ơn bạn nha. Cảm ơn bạn nhiều. Yên tâm đi, không có vụ gì dòng kiềm kiết gì đâu. Sao chứ á, đứng vậy là đó vậy đó. Gì chân á. Rồi, bây giờ bạn bình tĩnh nha. Bạn sẽ gặp người bạn mà bạn có nên chọn hẹn hò hay không. Rồi, cái màn lên. sao vậy, sao quay lưng quá vậy? Từ từ, cái gì cũng phải từ từ. Sao vậy? Quay qua đi. Rồi, các bạn có 2 phút để trò chuyện, để nhìn thẳng vào mắt nhau. Bắt đầu. Cái nãy bạn nói bạn tên gì? Dạ tên Đức Anh. Xin lỗi em không nghe. Bạn đang học năm 3 hả? Vâng. Là bạn bao nhiêu tuổi? 20 tuổi. Tiếp. Bạn nhìn thấy anh sao? Hỏi nhìn thấy em sao? Nó ngồi mà đông đưa chóng mặt ghê luôn. Chỗ này đâu phải chơi đu quay. Hết giờ. Em phải mạnh dạn lên chút xíu nữa nghe không? Chị và anh Quyền Linh sẽ đếm từ 1 đến 3. Nếu em đồng ý hẹn hò với em trai kế bên thì em nhấn nút. Chuẩn bị. 1, 2, 3. Rồi mời bạn đứng lên. Tại sao em lại không chọn bạn trai đứng kế bên? Bạn này đi nhỏ tuổi hơn em về. Em vui cái em kêu anh, em buồn kêu em. Vậy còn em? Em có vẻ như bạn này từng trải em nhiều quá. Tính em là vẻ là nhút nhát không? Tại vì người ta nhút nhát người ta sợ. Ngày hôm nay cho dù hai bạn không hề đồng ý hẹn hò với nhau, tôi nghĩ rằng hai bạn cũng sẽ trở thành những người bạn. Chúc hai bạn thật nhiều sức khỏe và niềm vui trong cuộc sống. Cũng nhìn tương đối dễ thương, mà tính cách thì cũng hòa đồng vui vẻ là được. Em không thích cái điều gì ở người phụ nữ? Nóng tính, không được ở dơ. Không được ở dơ. Gái ai ở dơ, trời ơi. Mình gọn gàng sạch sẽ đúng không? Xin chào bạn nữ bên kia, em tên là Đoàn Anh Khánh. Năm nay em 30 tuổi. Em đến từ Đồng Nai và hiện giờ đang sinh sống ở thành phố Hồ Chí Minh và làm việc ở Bình Dương. Khánh làm gì Bình Dương Khánh? Dạ, thông dịch viên tiếng Nhật ạ. Mời nhà gái. Dạ, con chào cô Hồng Vân, con chào chú Quyền Linh, em chào anh nam kế bên. Con tên là Phạm Huỳnh Mai Hồng, năm nay con 29 tuổi. Hiện tại là con đang làm việc tại công ty định cư nước ngoài, làm việc ở quận Nhất, và con đang sinh sống tại Củ Chi.
Sống ở Củ Chi mà làm việc ở quận Nhất, làm hồ sơ cho người ta đi xuất ngoại. Dạ. Rồi con sẵn đây là con nói luôn về cái ưu khuyết điểm của mình đi. Dạ. Con xin nói về ưu điểm của con. Con là người sống rất là lạc quan. Khuyết điểm là tính con là hơi thẳng thắn, có khi người kế bên hơi mất lòng, với lại cũng hơi gọi là mù đường đó cô. Tại vì con đi làm á là sáng con đi bằng xe buýt, chiều thì có ba con rước con về, cũng gần chục năm rồi. Trời ơi, bây giờ ba vẫn rước vậy đó. Dạ. 29 tuổi mà ba vẫn đón luôn. Dạ. Yên tâm, mai mốt có chàng trai này 30 tuổi đón. Em trai thì sao? Ưu điểm khuyết điểm là gì? Dạ, ưu điểm của em là không hút thuốc, không biết nhậu nhẹt, biết nấu ăn và cũng thích giúp đỡ mọi người nữa. Còn khuyết điểm thì em dễ tin người và nói chuyện không được khéo léo cho lắm. Mình có mấy mối tình rồi? Dạ, em có 2 mối tình ạ. Mối tình dài nhất là khoảng 2 năm. Lúc đó thì bạn đó học xong rồi muốn về Tây Nguyên lập gia đình nên đã chia tay. Còn mối tình gần đây thì không có thống nhất được cái quan điểm và ý kiến nên rồi. Rồi, còn con sao? Chắc con chưa có mối tình nào quá. Dạ chưa. Biết ngay mà. Dạ. Vì ba đưa đó hoài rồi làm sao mà có mối tình nào được. Rồi lên đăng ký chương trình này là ai đăng ký cho con? Dạ Út con đăng ký. Nhưng mà lúc báo với ba mẹ thì ba mẹ có phản ứng gì không? Ba mẹ con rất mừng. Để ba khỏi đón nữa đó con ơi. Sợ ba cưng quá rồi, ba chưa có muốn cho con đi lấy chồng. Để tôi qua để coi nhà gái coi sao nha. Giống như chào chú. 29 tuổi đưa đón suốt vậy đó. Dạ đúng rồi. Giờ con có muốn thay đổi người đưa đón không? Dạ có, tại vì ba con cũng sắp nghỉ hưu rồi. Tháng 9 ba con nghỉ hưu. Nghỉ về để đi chơi, đưa mẹ con đi chơi chứ không lẽ đưa con hoài suốt cuộc đời đúng không? Dạ. Không, giờ con muốn tìm người yêu thế nào nè? Dạ, người yêu thì anh cao một tí. Dạ. Con mét nhiêu? Con có 1m51 à. Rồi ngon. Nhưng mà con cao hơn con. Dạ. Ví dụ như là anh cao được 1m7 chẳng hạn. 1m7 cũng không tới. Nhưng mà cao hơn 1m51 được rồi. Dạ. Anh nhìn vào thì thấy cái mặt là thiện chí. Thiện chí hay là thiện cảm? Thiện cảm. Thiện chí khác thiện cảm khác nha. Dạ. Vui vẻ, biết quan tâm, chia sẻ và biết tôn trọng. Từ nhỏ lớn con có idol ai không? Thần tượng đầu tiên là ba con. Như vậy có nghĩa là chỉ cần giống ba con là con duyệt rồi đúng không? Nhưng mà bụng đừng to. Còn trẻ dễ gì ba vậy? Cái người bụng to mới chở con tới 29 tuổi đó con. Ta lớn tuổi ta phải thay đổi chứ. Người bụng nhỏ không chở con tới 29 tuổi đâu. Đúng không anh? Nó đòi hỏi mình nhiều cái thiệt á, mình khó nói ghê luôn á. To ta tốt á. Mày có bụng to. Đừng có uống rượu bia hút thuốc. Rồi không rượu bia không hút thuốc, bên đây là người ta không hút thuốc rồi nè, đúng không? Rồi, đang hỏi bên nhà trai chút xíu này. Chào cưng. Sao nè, bây giờ cưng tưởng tượng cái bạn bên đây sao? Chị là chị cưng dữ lắm rồi đó, không biết em sao đó, cái cảm nhận của em sao? Nghe giọng cũng dễ thương như vậy. Nó giống như cúp bé Nhật vậy đó em. Dễ thương mà. Dễ thương lắm. Rất là năng động luôn á. Những cái yêu cầu của bạn đưa ra thì em thấy mình có bao nhiêu phần trăm trong đó? Dạ khoảng 70-80%. Yên tâm, bụng không có bự một miếng nào luôn. Dạ cảm ơn cô. Em có cái yêu cầu gì về nhân dáng của bạn gái mình không? Thì ngoại hình cũng nhìn tương đối dễ thương, mà tính cách thì cũng hòa đồng vui vẻ đã được. Em không thích cái điều gì ở người phụ nữ? Nóng tính, không được ở dơ. Không được ở dơ. Gái ai ở dơ trời ơi. Mình gọn gàng sạch sẽ đúng không? Nhìn con gọn gàng sạch sẽ. Con gái nào, bây giờ mình hỏi ý kiến ba coi ba thấy sao được không nha. Đúng rồi. Rồi mời đại diện nhà gái. Xin chào MC Quyền Linh và MC Hồng Vân. Dạ chào anh ạ. Và tất cả các khán giả trong trường quay. Tôi thì ba của Phạm Huỳnh Mai Hồng đến từ Củ Chi. Đến đây chương trình này cũng quá hay đi. Tôi thấy bạn trai thì cũng quá dễ thương. Nhưng mà chú muốn sang tài sớm tốt không? Càng sớm càng tốt. Cũng nản rồi. Quá lâu rồi. Quá lâu rồi. Làm tài tới 29 tuổi rồi trời ơi. Cảm ơn chú. Rồi cảm ơn chú. Rồi bên đây là mình đi với ai nè? Em đi với mẹ của em. Mẹ có ý kiến đi mẹ. Cô thấy hai đứa nó đẹp rồi, cô chỉ muốn là trở nên vợ nên chồng. Mẹ thấy bạn này dễ thương không? Rất là dễ thương. Thấy lanh lẹ mẹ cũng hiền lành nữa. Cô này cô rất thích luôn á. Chị mong cho hai đứa nó thích nhau là tiến tới gia đình luôn. Rồi chị vui quá rồi, mở rào thôi. Mở rào thôi. Rồi mở rào. Đây cái mình cười tỏa nắng liền nha con nha. Dạ.
em có món quà tặng cho anh. Anh cũng có món quà tặng em. Dạ cảm ơn anh ạ. Anh tặng em cuốn sách nè, cuốn sách Tony buổi sáng, nói về cái cuộc sống của những bạn trẻ để học tập và du học khắp nơi. Dạ. Rất là có ý nghĩa. Dạ. Rồi, hy vọng là em sẽ thích. Rồi giờ con nói cho anh nghe cái ý nghĩa món quà của con đi. Dạ, anh đầu tiên là em gửi tặng anh cái bức tranh là em tự vẽ. Dạ, thể hiện cái này là em, còn này là anh, thì em cũng không có biết mặt của anh, nên thành ra là giống như là đeo cái mặt nạ đó. Đây là cuốn nhật ký, thì trong đây là có vài dòng chữ đó, thì anh có thể mình đọc lên được không? Em chào anh, người bạn dễ thương kế bên. Em muốn gửi đến anh một đoạn ý nghĩa về gia đình mà em đã đọc qua và tâm đắc ạ. Không có gì là hoàn hảo cả. Gia đình cũng vậy, ngoài niềm vui hạnh phúc còn có những cãi vã, giận hờn. Nhưng chính những điều đó mới làm gia đình hoàn thiện hơn. Cãi vã để hiểu nhau hơn và giận nhau để yêu thương nhiều hơn. Mỗi người là một cá thể riêng, không thể áp đặt cho nhau được. Nhưng khi mỗi người hòa hợp và nhường nhịn nhau một chút thì sẽ làm cho gia đình mình càng đầm ấm. Nhà không cần quá lớn, miễn là trong đó có đủ tình yêu thương. Rồi, đưa đồ để tôi giữ cho. Hai người nói chuyện đi. Quan điểm sống về tình yêu là bạn này bạn đã nói rồi. Em có thấy là cộng hưởng với mình hay không? Dạ em thấy nội dung của bạn ghi cũng rất là thực tế và hợp lý. Không biết là anh nhìn thấy em thì anh có nhận xét như thế nào ạ? Giống như chị Hồng Vân nói, rất là dễ thương, giống như búp bê. Hỏi em có muốn anh thay tài với ba em không? Điều đó thì em nghĩ như thế nào? Không biết là anh có thấy xa nếu mà chúng ta hẹn hò chẳng hạn. Tại nhà em ở Củ Chi á. Hẹn hò thì anh nghĩ cũng không xa lắm. Em thấy ở quận 12 á thì có cái rạp chiếu phim, không biết anh biết chỗ đó mà. Ở đường quốc lộ 22 luôn á. Cầu An Sương mình đi qua chút. Dạ cũng sát bên Củ Chi rồi. Chắc nó cũng gần dưới giữa chỗ em và chỗ anh. Thì đó là có thể là em cũng đi xe buýt xuống dưới em hẹn hò anh chỗ đó cũng được. Xe buýt suy chi người ta lên ta đón. Trời ơi. Tại vì con cũng sợ anh đi xa nên thành ra thành một cái nếp rồi. Buổi sáng ba đi xe buýt đi làm, tối ba mới rước. Thì bây giờ là đến xe buýt đến chỗ hẹn rồi ảnh đưa về. Tức là biết nghĩ cho người em khác. cũng đi xe buýt luôn. Bạn ấy đi xe buýt lên đó xong hẹn hò xem phim, xong em đi xe buýt cùng bạn đó đưa về tới nhà, xong lên xe buýt về quận 12. Được chưa? Rồi bây giờ mình nói chuyện tình cảm chút xíu đi ha. Mình nói chuyện gì đó hôn nhân gia đình trước đi. Sau khi hẹn hò rồi tính tình, nếu mà hợp nhau thì chuyện hôn nhân thì em tính khi nào thì hợp? Hiện tại thì có thể là trong khoảng thời gian là tầm 1 năm á. Anh cũng nghĩ khoảng thời gian đó là hợp lý để anh và em cùng tìm hiểu. Dạ. Rồi bây giờ bạn nam bước tới nói một câu gì đó cảm xúc về phụ nữ đối diện mình. Hai người nắm tay nhau đi. Dạ. Đó, nhìn thẳng vào mắt nhau. Thì hy vọng là em sẽ cho anh cơ hội để mình có thể tìm hiểu. Nói câu khác, hồi nãy anh kia cũng nói câu đó mà không bấm đó. Giờ mình khẳng định luôn đi. Đó, chút là anh bấm đó, em có bấm không? Coi trả lời sao. Anh thì chắc chắn bấm mà, còn em thì làm như cầm tài lắm, cảm ơn anh liền luôn. Bấm rồi sao? Trời bây giờ hát đi, vui quá, hát bài đi. Anh xin hát một bài. Nếu là anh thì anh sẽ dành yêu thương đến em mỗi ngày. Khi màn đêm tựa buông xuống, anh sẽ ru em giấc ngủ ngon. Anh sẽ như là cơn gió làm em mang hết bao buồn phiền. Anh sẽ Dạ, cảm ơn anh. Dạ. Rồi, mình hát luôn con. Dạ, bài hát buồn là tự động khóc. Dạ, mệt cũng khóc. Ví dụ đi làm mệt á, mà đi làm mệt mà còn tăng ca hay là nhiều việc á, áp lực á chị, thì khóc. tự nhiên khóc. Khóc thì nó đỡ áp lực. Khóc giống như mình giải tỏa vậy thôi chứ. Còn đó là cũng là một cách để giảm stress trong công việc đúng không? Dạ. Cũng tốt thôi, đâu có gì đâu khuyết điểm. Dạ. Với lại ví dụ như là mình quen người yêu á, mà đi làm về mệt mà mình thấy gặp mà mặt chù không có nói năng gì hết á, cũng khóc. Bực bội quá khóc. Đúng rồi chị, nhìn mặt lơ lơ á, tự nhiên khóc Tủi thân quá khóc luôn. Dạ đúng rồi. Cỡ nào cũng khóc. Nói chung là cô gái bên kia mau nước mắt. Rồi ha. Anh trai thì sao nè? Ưu điểm khuyết điểm của em là gì? Dạ, nói về tính cách đó thì mọi người trong công ty cũng như anh em nhận xét em là tính rất là điềm đạm và kỹ tính. Em thì thích gọn gàng và sạch sẽ. Em thì rất thân thiện với mọi người. Em cũng hay giúp đỡ san sẻ công việc với anh em.
Về ưu điểm thì em tự nhận xét em là sống tự lập đã từ nhỏ, do đó em biết nấu ăn, dọn dẹp nhà cửa, chăm sóc người thân cũng như là bạn gái rất là tốt ạ. Rất là tốt. Khuyết điểm? Còn về khuyết điểm của em thì có lẽ là do vừa rồi công việc của em thì nó hay bận rộn và em cũng yêu thể thao, do đó nhiều khi tập trung công việc chứ hay chơi thể thao rồi không có thời gian nhiều để dành để quen bạn gái. Dạ. Vậy thì em có mối tình nào chưa? Em thì thời đại học thì em cũng có khoảng 2 mối tình. Đi lúc học mà lâu lắm hả? Dạ, lúc mà em đi bộ đội mới về á thì em cũng có một mối tình, nhưng mà mối tình đó cũng gọi là sâu sắc và đáng nhớ với em. Nhưng mà em vừa thi đậu trường xây dựng và trường sư phạm á, thì em thì quyết định em học xây dựng. Rồi em mới nói với người đó là em sẽ học ngành xây dựng. Rồi bạn gái đó nói là nếu anh học xây dựng thì mình chia tay. Ủa sao kỳ mà vậy? em cũng không biết nguyên nhân, em mới hỏi bạn đó là bạn đó nói là do là chắc là em không thích yêu xa á chị, sợ giống như em thay đổi. Nhưng mà thật chất người em này sống rất là thân thiện và biết chia sẻ với bạn gái. Rồi sao cô gái nói xong rồi chia tay luôn hả? Dạ, bạn đó thì cũng gần tuổi em nhưng mà tính rất là cương quyết và dứt khoát như vậy. Chắc phải làm sao đó chứ, nếu yêu nhau đâu có vậy, tình yêu chưa đủ lớn hay là có một cái tại vì lúc đó em đi bộ đội thì đã quen bạn đó là sinh viên học bên ngành sử địa. Em thì lúc đó em cũng đăng ký là thi sư phạm, nhưng mà em cũng đậu 2 trường nhưng mà em quyết định chọn xây dựng, rồi bạn ấy chấp nhận em là như vậy. Tức là bạn ấy muốn đi cái ngành chung với bạn ấy đúng không? Dạ đúng rồi. Tại em nghĩ cái ngành này á, thì dễ kiếm việc và có thể phát triển tương lai nó xa hơn, có thể sau này chăm sóc hết với gia đình nó chu đáo hơn vậy. Rồi, còn cô gái, em có mấy mối tình rồi? Dạ, em trải qua 3 mối tình. Mối tình gần đây nhất là cách đây 5 tháng. Quen được 5 tháng, chia tay được 5 tháng. Lý do tại sao chia tay? Dạ, do là thời gian tìm hiểu cũng ngắn, xong rồi cũng chưa có thật sự là hiểu nhau. Nói chung là Nhưng mối tình dài nhất là bao lâu em? Dạ, mối tình dài nhất chắc được 5 rưỡi anh Quỳnh Linh. 5 rưỡi, nhưng tại sao chia tay? Do là lúc đó là em còn đang làm sinh viên ở trên Sài Gòn, xong rồi em tốt nghiệp đại học, rồi em về nhà. Thì khi mà về nhà rồi mình đi làm á, bắt đầu cái công việc mới, nhiều thứ áp lực á, cộng thêm là yêu xa nữa. Mà cái bạn người yêu đó thì cũng khá là ghen, nên sau nhiều lần ghen tuông cãi vã mệt mỏi quá chia tay luôn. Dạ đúng rồi. Rồi, vậy thì hai bạn kể chuyện để chi chúng ta rút kinh nghiệm những cái gì mà chúng ta đã vướng phải đó, để mình đừng nên gọi là gặp nữa, đúng không? Bây giờ mai mốt thì á đừng có ghen nè, bên kia bởi vì ghen là chia tay, bên đây là gọi là đừng có bắt người ta phải làm theo ý mình nữa, đúng không? Nếu mà làm theo ý mình, cứ bắt ta đi học cái này mà ta thích học cái kia thì cũng không được. Rồi, đó là những cái kinh nghiệm tình trường. Bây giờ chúng ta bắt đầu một cuộc tình mới. Em muốn nói gì em nói đi. Dạ, em muốn hỏi bạn nam là khi mà cái người yêu cũ của anh muốn chia tay á, thì anh đã làm cái gì để bạn ấy suy nghĩ lại, hay là anh có làm gì không, hay là có em. Anh cũng giải thích rất là nhiều, nhưng mà tính bạn ấy thì đã rất là quyết đoán, và anh mặc dù anh có giải thích rất là nhiều nhưng mà bạn ấy cũng vẫn quyết định. Tại anh tôn trọng cái quyết định của bạn ấy, tại vì con đường thì do người ta lựa chọn mà mình đâu có ép cái suy nghĩ của người ta được. Dạ. Mặc dù anh chỉ cố gắng hết sức là cũng giải thích như vậy, nhưng mà bạn ấy vẫn coi như đã cố gắng hết sức nhưng mà đành phải chịu. Dạ. Em mong muốn tìm một người bạn trai như thế nào? Hồi nãy em chia sẻ thiếu cái khuyết điểm á, là bình thường á, lúc mà đi làm á thì khá là cũng cứng rắn, cũng đàng hoàng, lịch sự. Nhưng mà khi mà yêu á thì hơi con nít lắm. Cái đó cũng dễ thương thôi, dạ. Không có vấn đề nên, gì. Nên khi mà em tìm người yêu á thì em muốn tìm một người trưởng thành, chín chắn một chút, để nhiều khi là thứ nhất á, là có thể nhường nhịn em. Thứ hai á, là khi mà em có sai hay là cái gì chưa đúng á, thì người đó sẽ chỉ cho em. Chín chắn, trưởng thành, khiêm tốn một chút, hòa nhã. Chín chắn, trưởng thành, khiêm tốn. Dạ, không có ba hoa khóc lác. Em không thích người ba hoa lắm anh. Sao anh trai? Thì em cứ yên tâm. Thì anh thực chất thì anh là một người cũng rất là điềm đạm. Anh này cũng sống đôi lúc á, thì ở tuổi này anh cũng ít quen là tại vì đôi lúc cũng hơi nội tâm tí xíu.
anh thì thích chia sẻ những gì gọi là trong công việc con này kia để bày cho mấy em nó làm tốt thôi. Còn vấn đề vật chất hay vấn đề gì khác thì anh không có ví dụ mà giống như em nói là khoe khoang hay vấn đề gì. Về cái độ mà chín chắn thì anh nghĩ anh từ nhỏ đã sống tự lập rồi, anh lo được cho bản thân và anh sẽ chăm sóc tốt được, anh nghĩ là sẽ chăm sóc tốt cho con gái. Nhưng mà anh người lớn như vậy á thì nếu mà em trẻ con quá thì có được không? Em trẻ con quá có được không? Anh nghĩ là anh lớn như vậy, anh trưởng thành như vậy ấy, thì anh có chiều được cái tính trẻ con rồi hay khóc nức ướt này? Đối với anh á, tình yêu thì ai cũng có một có một khuyết điểm, nhưng mà quan trọng khi mà yêu nhau mình có thể nhìn nhận và sửa được cái khuyết điểm đó hay không anh. Nếu mà em mà có những cái gì mà không tốt hoặc gì đó anh sẽ đưa ra những cái anh góp ý với em, mà em hoặc anh có những cái gì đó mà không tốt thì em góp ý với anh thì anh sẽ hoàn thiện bản thân. Cuộc sống mà phải hoàn thiện thì mình mới tốt đẹp được em. Dạ. Đôi lúc yêu nhau thì mình trẻ con, mình khóc lóc rồi cũng vui, nó thêm cái gia vị cho tình yêu. Nhưng mà khi mà mình nhiều khi lấy nhau rồi áp lực công việc con cái mà lúc nào em cũng con nít em nhõng nhẽo hết thì nhiều khi căng thẳng quá người ta sẽ mệt mỏi là người ta sẽ sực lại luôn. Dạ không đó chị, nó tùy lúc người ta đang quạo mà mình cứ đúng rồi, phải tùy lúc thôi, cái đó là ăn thua mình nữa. Dạ. Rồi bạn trai thì mình muốn tìm một mẫu người bạn gái như thế nào? Dạ về ngoại hình đó thì nhưng mà bạn gái thì giống người cân đối thôi, cao khoảng 1m58 đến 62 cũng được. Em thì thích bạn gái có sống mũi cao, đến da trắng Còn về tính tình thì em thích người nói chuyện hơi dịu dàng tí xíu. Em thì em không thích những bạn gái mà lanh chanh mùa này quá, em thì không chịu. Bây giờ em cảm nhận cô gái bên kia đang nói dịu dàng không? Em thấy thì bạn gái bên kia thì có một đôi nét thì nói chuyện cũng hiện đại. Em thấy là cũng hơi tánh nói chuyện, cách nói thì cũng tính cũng ấm áp ha. Dạ. Nhưng cô gái bên kia rất là cá tính đó nha, cái gì mà cô hỏi là hỏi tới luôn đó. Để anh qua anh có mặt coi làm sao. Chào em gái. Dạ chào anh. Hơi khó tính đúng không? Em á? Dạ không. Hả? Em không có khó tính. Em tưởng tượng cái mẫu người của em như thế nào? Chín chắn, trưởng thành. Ngoại hình đó, ngoại hình là cao hơn em khoảng 5 cm là chắc chắn cao hơn. Dạ. Dễ nhìn một chút. Dễ nhìn luôn, anh này dễ thương nữa. Dạ. Không hói nha. Hả? Dạ không. Có không mà nhìn lâu dữ vậy? Anh bị lớn biết sao không? Nếu mà hói, mấy người hói thường thông minh lắm. Mấy người thông minh là dễ dụ, mình dễ bị dụ lắm. Trời ơi, lấy có người bạn đời thông minh là tốt chứ. Nhưng mà người ta dụ mình á anh. Dụ mình gì đâu, trừ khi mình cho người ta dụ. Đâu phải giờ muốn dụ ai dụ đâu, đúng không? Ấy là ví dụ như là người ta quá thông minh, còn nhiều khi mình quá khờ. Thì ví dụ người ta nói vậy mình nghe vậy, mình bị dắt đó anh. Không, dở ẹt. Mình phải tìm đối tượng càng thông minh càng tốt, đúng không? Cha thông minh thì con cũng thông minh, mà gia đình thông minh thì sẽ rất là. Nhưng mà cha với con thông minh, cái mẹ cái bị lép vế. Trời ơi, vậy bí em muốn nói cha với con không thông minh để em thông minh hả? đều nhau chứ. Thôi cũng được, thôi tôi chịu cô rồi đó. Cô muốn thông minh đều hết đúng đúng không? Vậy đúng rồi. Ngu đều, thông minh đều hết, chứ không có ai hơn ai hết không? Không có ngu hả? Dạ. Không có ngu thì phải thông minh. Dạ, thông minh vừa bình thông minh thì phải hói. Nó theo cái nó gọi là nó theo cái logic như vậy ha. Nó làm giống như là ai không hói không thông minh vậy hả? Mệt ghê. Người ta suy nghĩ nhiều người ta mới bị rụng tóc, mới bị hói. Mà người ta suy nghĩ nhiều, người ta ăn nhiều thì bụng mới bự. Bụng bự mới thông minh, mới hói mới thông minh nữa. Ủa vậy anh kia cũng bụng bự luôn hả anh? Không, anh ý nói anh á. Nói vui vậy thôi, chứ anh đây dễ thương lắm. Người miền Tây mà chất phác thật thà, thẳng thắn dễ thương, chân thành luôn. Được chưa? Sao mà mới nói chuyện một chút mà anh người lên biết hết. Trời ơi, anh nhìn người nhanh lắm em. Nhìn qua một cái là anh biết là con trai con gái liền á. Rồi liếc qua bay qua anh biết rồi được từ cái luôn. Vậy mai mốt em tìm hiểu mà không phải như vậy là em bắt đền anh Quỳ Linh. Bắt đền anh. Mạnh miệng quá. Anh mạnh miệng lắm, bắt đền anh. Yên tâm đi, với kinh nghiệm của anh đây là thôi nha. Chị chưa có nói gì nha, để chị qua chị coi cái đã. Coi đi, xin lỗi đàn trai là hơi bị
chân thành đó, thấy chưa? Dạ dạ dạ. Rồi chào em. Dạ. Em cao bao nhiêu? Dạ mà cao 1m68 ạ. 1m68, tôi phải coi kỹ để nay cô này cô bắt đền chết luôn á, bắt đền không ai bà mối. Bây giờ nếu được thì chừng nào em tiến tới hôn nhân được? Em thì khoảng 6 tháng đến 1 năm ạ. 6 tháng đến 1 năm. Dạ. Lập nghiệp thành phố Hồ Chí Minh. Dạ đúng rồi. Có kế hoạch mua nhà rồi. Dạ có. Khoảng bao lâu nữa thì mình mua được? Thì sau khi cưới xong khoảng 1 đến 2 năm lại. 2 năm nữa dạ. mình mua. Mình có cái điều gì mình không thích ở người bạn gái không? Em thì nếu không thích thì em quan trọng nhất là cái sự thủy chung và sống không có giả dối thì em không thích. Thủy chung phải nên cái thật thà với nhau. Tất cả mọi chuyện gì nếu mà chia sẻ được thì sẽ giải quyết được. Còn nếu mà giấu giếm rồi cái này kia thì em chịu. Nãy giờ em tưởng tượng cô gái bên đây là người như thế nào? Thì em theo qua cách nói thì em thấy bạn ấy cũng hay cá tính. Nói chung là khi mà đã thật sự mà đã yêu nhau rồi thì những điểm đó thì em nghĩ là không quan trọng nữa. Tại vì em có thể bù đắp cho những khuyết điểm đấy. Rồi lấy nhau về lập nghiệp, ai sẽ là người quản lý tài chính trong nhà? Thì em nghĩ nếu mà bạn gái lên lại như vậy thì để bạn gái quản lý tài chính sẽ tốt hơn. Em thì người kiếm tiền, còn bạn ấy thì giữ tiền. Rồi em nghe rõ hết rồi ha. Dạ. Rồi bây giờ chúng ta sẽ gặp người thân đi, coi ý họ thế nào nha. Bạn gái đi với ai? Dạ em đi chung với chị đồng nghiệp và em họ và vài người bạn không. Rồi mời em. Dạ em chào anh Quyền Linh, chào chị Cát Tường, chào tất cả các dạ đây ạ. Em tên Nga, em là đồng nghiệp của Thành. Theo em thì Thành có nói là Thành rất ước, nhưng mà thật sự là phụ nữ mà cần một sự quan tâm, nếu mà không có được quan tâm thì mình buồn, mình khóc. Nhưng mà thật sự với cái khóc của Thành đó là nó không có để cho chi phối cho người khác đâu, mà giống như khóc một mình thôi, chứ cũng không chơi cho vui thôi. Có nghĩa đúng có nghĩa sau khi khóc đó thì điều phối lại được mình thôi, không có gì hết. Khóc rồi tự nín cày. Trong công việc thì rất là tốt. Gia đình đó thì là một người đứa con rất là ngoan. Dạ, còn người em rất là tốt hơn. Theo chị á thì chị thấy bạn trai này á thì lúc đầu nói là quen Giang á thì thật sự lúc đi thi á là mọi người có dặn là xa quá là sợ Thành nghỉ việc. Nhưng mà khi bạn trai nói là lập nghiệp ở thành phố thì cái đó cũng không nó là một vấn đề. Thành cần một người quan tâm, cần một người giống như che chở cho Thành. Với cái tính của Thành nó cũng có lúc thì nó cũng hơi trẻ con, nhưng mà vô công việc thì không có trẻ con lúc nào. Đó không có phải là gọi là tính trẻ con, mà như kiểu khi mà yêu thì người ta cần nhõng nhẽo vậy thôi, chứ không phải là một tính trẻ con đâu. Chị thấy thì bạn này thì cũng được. Tùy theo hai em là tìm hiểu thêm như thế nào. Chị thấy thì về cái mặt địa lý là cũng ổn ổn rồi đó, còn về cái tính cách của hai người thì phải tìm hiểu thêm. Cảm ơn em. Trai thì sao? Hôm nay em đi với ai? Dạ, hôm nay em đi với mấy anh đồng nghiệp và có ship em, với em đi với em trai của em ạ. Dạ, mời ship của em. Xin chào anh Quyền Linh, chị Cát Tường, và chào quý khán giả trường quay. Tôi tên là Nhã, thì trưởng phòng quản lý Phương. Thì về nhận xét về Phương á, thì Phương rất là vui vẻ. Nếu mà tiếp xúc lâu á thì Phương rất là vui vẻ, nhiệt tình. Ai cần thì giúp đỡ thì Phương rất là nhiệt tình giúp đỡ anh em. Còn về công việc đó thì Phương đó là làm việc rất là tốt, là công việc đó là hoàn thành theo đúng tiến độ. Còn về tất cả anh em trong ty thì rất quý mến Phương. Phương có thể là một người đàn ông với gia đình đấy. Phương thì rất là có nhiều tài lẻ. Phương có thể là giúp đỡ anh em, ai cần khó khăn thì Phương rất là nhiệt tình. Còn về bạn gái thì thấy là bạn gái rất là dễ thương. Thì qua cách trao đổi thì thấy là hai bạn có thể rất hợp nhau. Thì anh mong được Phương. Dạ, cảm ơn anh. Rồi, cảm ơn sếp. Rồi, ý kiến người thân mình cũng nghe rồi ha. Bây giờ đến lúc hai bạn sẽ gặp nhau thì chúng ta trò chuyện sẽ trực tiếp với nhau. Mở cửa hàng rào. Đó. Có qua
Vâng ạ. Cái này nhẫn cỏ trao em hay gì? dạ xin phép anh đi cho em. Dạ. Anh đưa tay đi. Sao tao tặng quà em nhìn chị chi vậy? Tính tặng là em. Dạ em cảm ơn anh. Đứng đó luôn, đứng đó luôn, đứng đó luôn, đứng đó luôn nào. Dạ em cũng Hai có bạn một cứ đứng món đi. quà tặng anh. Đây là cuốn sách mà sau khi em đọc nó xong là em cảm thấy mình thay đổi rất là nhiều theo hướng tích cực, nên là em muốn tặng anh lại cuốn sách này. Cuốn sách này là em đã đọc qua rồi chứ không phải sách mới nên anh thấy nó cũ thì anh đừng. Anh cảm ơn món quà của em. Thì thật ra sách này thì anh cũng có nghiên cứu và anh cũng rất là tâm đắc. Hôm nay được quay lại nhìn thấy nó là anh cảm thấy rất là quý. Hát luôn, hát tặng bạn gái luôn. Anh xin hát tặng tất cả các bạn trong trường quay với em một bài hát. Đứng nhìn bạn gái hát luôn. Lấy cảm tình nào. Bắt đầu. Em hát ca cổ. Đó, nhìn bạn gái hát kìa. Cho mượn tay. Dạ. Cho mượn tay. Nắm lấy tay anh. Vô ngon ngon ngọt mà. Lại giọng quá hay luôn. Bắt đầu. Nắm lấy tay nhau anh chưa kem sau tôi đưa nhau về thăm làng quê yêu dâu. 10 mấy năm qua lạc lòi thân diễn xứ thèm khúc ca dao qua lời ru mẹ hát trong những đêm thâu ru con vào giấc ngủ bên bếp lửa hồng tươi hiu hắt mái tranh ngàn. Quá dữ. Anh thèm được nghe tiếng giọng đu đưa kéo kẹt buổi trưa hè, thèm chút hương thơm mùi hương lúa chín, thèm được ngắm nhìn tảo trắng em bay. Dù ở quê người buồn chán lệ phụ hoa, nhưng biết tìm đâu ra bóng hình quê hương yêu mến. Con nước sông nào cũng tuôn chảy về xuôi, tự hỏi lòng người xa quê ai không nhớ. Rồi. Thôi ngồi đi bạn. Vô cái nắm tay là em liền ha. Sao anh tưởng nào vậy? nắm tay em thật chặt chứ. Nghe giọng hát của bạn trai em cảm thấy sao? Dạ ngọt như mấy rồi. Mà chị hỏi em nè, sao tự nhiên lúc anh tặng quà cho em cứ nhìn chị hoài vậy là ý gì? Em cảm thấy cái món quà này nó có giá trị lớn quá. Theo anh nghĩ đây là lần đầu tiên và anh cũng muốn để cho nhau một ấn tượng, và đầu tiên là em phải tạo được cái cảm xúc và cái ấn tượng với anh. Anh nghĩ anh thấy em khi mà mở màn lên thì anh thấy em rất là xinh và theo cái giọng nói thì cũng rất là ấm áp. Anh nghĩ là cũng đúng cho mỗi người mà anh dạ nhưng mà tặng quà giá trị như vậy mà cái món quà này là em chuẩn bị sẵn, có ý nghĩa gì không? Ý em có ý nghĩa gì? Em thì muốn để là một cái dấu ấn đầu tiên, nếu mà được sau này có thể tiến tới hôn nhân thì đó là cũng một cái kỷ vật để sau này giữa cha và mẹ gặp nhau trên số này vậy thôi. Nhưng mà nếu mà mở màn lên mà em thấy cái người mà em không ưng trong bụng là em có móc món quà lại anh tặng không? Đã đến đây em nghĩ là em tự tin ở bản thân mình và em cảm thấy là bạn nữ cũng thì tính là em nói là em sẽ tặng. Nói chung là kéo màn lên ai cũng tặng hết. Dạ. Đúng không? Cái tấm lòng của mình mà bất kỳ đúng ai còn cái điều gì đến nó sẽ đến. Dạ. Đúng không em trai? Rồi hiểu rồi ha, mình bình thường đừng có thôi, lo lắng chuyện gì cả. thôi. Đây là anh muốn có một cái kỷ niệm trên sân khấu, bạn muốn hẹn hò. Không sao cả em. Cô hoang mang, cô cứ nhìn em hoài à. Cô ý là cô thấy món quà nó giá trị cô không dám nhận. Đó, tội nghiệp lắm, thương lắm. Tại không sao hết. Chị cái vụ mà chia tay đời quà thì ra là cổ lo chia tay anh đòi quà. Trời ơi, sợ chia tay đòi quà, không ai đòi của em đâu. Không, nhiều khi người ta không có đòi nhưng mà mình giữ mình cũng áy náy. Không sao cả. Đây là bây giờ chúng ta chỉ là tình bạn thôi mà, chưa có gì cả. Chừng nào em đồng ý bấm nút không, mà bấm nút á, lúc đó tặng á thì có thể đòi chứ. Bây giờ bạn bè mà, đúng không? Bây giờ mình chưa có gì hết á. Hẹn hò đi, bây giờ sao nè? Nói chuyện xong mới có gì nè. Dạ, lúc nãy em chưa kịp nói hết, tại vì hồi hộp quá nên em chưa kịp bày tỏ hết. Bây giờ nói. Hồi nãy anh nói là anh là người khá là kỹ tính, sạch sẽ đúng không anh? Nhưng mà em thì em cảm thấy là hình như em hơi lười, hơi bê bối anh. Ví dụ như là
những cái nhỏ nhặt thôi, ví dụ như là em ngủ mà trời lạnh quá mà em lười xếp mền á, sáng sớm giờ em lười xếp mền lại á, em chỉ mở nửa cái chân à, mặc dù em rất là lạnh lòi chân lòi tay á. Không, về vấn đề đó thì anh có thể lo được. Nếu mà về sống chung một nhà thì anh kéo chân chứ có gì đâu mà khó. Anh có thể chăm sóc em được vấn đề đó. Không, thấy là em nói là cái đó là một phần của cái sự lười của em á. Lười với lại hơi bừa bộn nữa. Ý anh thấy việc đó lười tới nói không thành kéo cái chân nữa đúng không? Không dám mở chân bự ra để đắp vì sợ sáng mai phải gấp lại. Thì lười kéo cái chân. Dạ. Với lại chắc đồ đạc trong phòng cũng hơi bề bộn ha. Không chị. Không bề bộn lắm đâu. Chỉ là tại vì em thấy mẹ em hay la em là em lười, nhưng mà nhiều khi em cũng không biết là tại em lười thiệt hay là tại mẹ em quá kỹ tính luôn á. Cho anh hỏi em thì em có thích nấu ăn không ạ? Dạ em biết nấu ăn nhưng mà có cơm. Nếu mà bữa đó tinh thần vui hay là xiên trong người thì mình chăm chút món ăn này nó khác. Còn ví dụ bữa đó mà đi làm về mệt hay là bực bội hay gì đấy nấu cho qua vậy đó. Anh nghĩ thì nếu mà thật sự về mà cưới nhau rồi á thì em biết nấu ăn thì càng tốt, nhưng anh biết mọi thứ về nấu ăn hay dọn dẹp hay dù cách bố trí trong nhà thì nói chung là anh ok, anh đảm nhận được. Anh chỉ cần một người nấu ăn, tại vì khi anh làm mệt vậy anh cũng cần có một người vợ để nấu cho anh một bữa ăn thôi, tại vì đó là bữa cơm gia đình thì anh rất là thích. Dạ. Mặc dù anh làm được. Dạ. Nhưng mà nhiều khi á, đây là bây giờ á, là anh đang ở một mình, anh độc thân nên anh mới chịu làm. Còn sau này lỡ anh lấy vợ về rồi cái anh ỷ lại sao? Không làm cái anh quạo sao? Sao lại ý lại được em? Cái đó là anh nghĩ là tại vì cái gì cũng làm gọi là thói quen. Nhiều khi nếu mà anh độc thân, anh chăm lo bản thân anh tốt thì anh nghĩ có gia đình anh sẽ chăm lo tốt hơn chứ. Nhiều khi nghĩ là tại vì lúc độc thân mình khổ quá rồi, bây giờ mình lấy nó về mình phải trời ơi, lấy vợ rồi phải lấy ô xin đâu em. Lo quá. Anh thấy cái tư tưởng của em á là em hay lo xa quá nhiều. Đúng rồi. Nhưng mà thật chất á, cuộc sống diễn ra thì em cứ theo tình hình thực tế. Tại vì anh nghĩ á, sống thì mình nên chia sẻ. Nếu mà em thật sự mà em có thương anh hoặc anh có thương em thì tất cả những việc đó không có là vấn đề gì của anh hết. Dạ. Em quên hỏi anh là anh ở quận 7. Anh làm ở quận 7 đúng không? Nhưng mà anh ở đâu? Anh cũng ở quận 7 là cũng gần công ty. Vậy thì mình gặp nhau mình hẹn hò như thế nào? Tại vì em không có thích hẹn hò qua điện thoại tin nhắn nữa. Cái đó nó không có thực tế. Nhưng mình biết là người ta nói vậy, nghe vậy thôi chứ mình không có biết biểu cảm hay là mình không có quan sát được hết người ta, mình không có cảm nhận được anh. Vâng. Anh thì thứ bảy thì anh chỉ làm buổi sáng thôi, chủ nhật thì nghỉ. Thì nếu mà hẹn hò thì có thể là chiều thứ bảy thì anh sẽ sắp xếp anh lên thăm em. Một tuần một lần. Có thể một tuần một lần, hoặc nếu mà thì nhớ quá không vậy thì có thể tuần 3 lần không chừng. Dạ. Anh có muốn hỏi gì em nữa? Anh thì chỉ hỏi là về quan điểm về tình yêu á thì em nghĩ như thế nào? Với một ít kinh nghiệm cũng có thể dùng được thì em thấy là mình yêu á thì mình nên hiểu nhau nhiều, hiểu nhau, tin tưởng. Quan trọng trong tình yêu theo em là như vậy. Tại vì nhiều khi mình gặp cái người đó mình rất là thích, mình kiểu như là bị bỏ mùa vậy đó, nhưng mà mình yêu đó, mình gặp hoài, mình quấn quýt hoài luôn á, nhưng mà mình không có hiểu về người ta. Để một khi mà có một cái chuyện gì đó không hay xảy ra ấy, thì hai người sẽ rất là dễ đổ vỡ, tại vì không có tìm được tiếng nói chung. Đúng rồi. Theo anh đó thì có những gì mình nên trao đổi thật lòng với nhau, rồi mình mới kết nối được hai cái tim với nhau được. Dạ. Nếu mà hoặc em mà có những gì hơi dấu trá hoặc không có thích chia sẻ thật lòng á, thì nhiều khi một người nam hay một người nữ vậy, em một cái phút mới mở, người kia rất là lo ngại về cái mối quan hệ. Bởi vì anh muốn biết thêm về vấn đề đó. Dạ, em cũng nghĩ là vậy. Ngày hôm nay hai bạn gặp nhau, cảm nhận về nhau như thế nào? Em thì lần đầu tiên gặp em thì qua cái nói thì thấy em cũng lanh lẹ, em thì rất là dễ thương. Và nếu mà có đọc cuốn sách này thì anh nghĩ là em cũng cảm nhận một phần là cái tính cầu tiến và có một cái dự định trong tương lai, thì cũng tương đối hợp với cái sở thích của anh. Bạn gái xin lỗi em hồi nãy em có tính hay quên ấy,
Em không Nấu biết. cá vàng đúng không? Dạ. Anh có anh giới thiệu lại tên giùm em quá. Anh họ tên đầy đủ là Nguyễn Xuân Phương. Phương. Đúng. Dạ. Em tên gì anh nhớ không ạ? Em tên Thành. Dạ đúng rồi. Em cảm nhận về anh Phương như thế nào? Cái nhìn đầu tiên á thì đúng là anh rất là chín chắn, nhìn có vẻ chín chắn điềm đạm, đúng như cái tiêu chí mà em đặt ra khi mà tham gia chương trình này. Và thấy có vẻ cũng tình cảm, sống tình cảm. Rồi hết thời gian. Chúng ta trò chuyện khá nhiều. Một cô gái cũng hơi khó hiểu đấy. Một chàng trai thì rất là giản dị ha, chân thành. Anh nghĩ đây là một mẫu đàn ông của gia đình đó, theo kinh nghiệm nhìn của anh. Còn nếu mà em cảm giác mà có hiểu được cô gái, trái tim của rung động thì chúng ta bấm nút. Cô gái cũng vậy, nếu mà thấy đây là một nửa yêu thương của mình thì bấm nút. Đừng bấm vì tất cả điều gì nha. Coi như cái món quà đó cũng là một cái món quà bình thường thôi. Đừng có nghĩ vì món quà mà chúng ta bấm nút nha. Trái tim ta rung động và thấy đối phương là người để chúng ta tìm hiểu tiến tới hôn nhân thì ta mới bấm. Còn nếu mà cảm thấy không có cảm giác gì hết thì chúng ta không bấm. Bấm nút là hẹn hò, tìm hiểu và tiến tới hôn nhân hai bạn nhé. Rồi chúng ta hãy nhắm mắt lại và đưa ra quyết định của mình sau 3 tiếng đếm. 1. Kiểm tra lại con tim của mình nha các bạn. 2. 3. Hết thời gian. Chúc mừng các bạn. Duyên đã tới. Nắm tay nhau trước. Hãy nắm tay nào. Này, đừng có ăn hiếp chàng trai của tôi nha. Em đâu có hung dữ đâu. Không có hung dữ nhưng mà anh thấy em sẽ ăn hiếp chàng trai này đấy. Nhìn vậy không phải vậy đâu anh. Vậy không phải vậy ha. Anh này nè. Hả? Anh này nè. Không, chân thành lắm em. Anh cũng có con mắt nhìn người lắm, không phải anh bà con gì với anh này đâu, nhưng mà anh thấy ảnh là rất là chân thành luôn. Sắc sảo lắm nè. Em là hơi sắc sảo, trước sau, khó hiểu luôn nha. Thôi nói gì thì chúng ta đã có duyên với nhau rồi, nắm tay nhau thì phải sao nha, ôm nhau. Xin phép em tranh hôn em. Đấy nhé. Không, đâu phải hôn con đâu. Chúng ta đã chấp nhận lên đây, chúng ta đã chấp nhận bấm nút, chúng ta đã chấp nhận hẹn hò với nhau trước bạn bè người thân, thì cái chuyện đó anh nghĩ đâu có gì đâu các bạn. Xin mời hai bạn. Tại sao mỗi lần lên đây chúng tôi lại bắt mọi người hôn nhau như vậy? Chúng tôi muốn đây là một cái phần minh chứng rằng các bạn bấm nút là thật bằng trái tim của mình, đúng không? Nếu ta bấm không thật thì chúng ta không cần phải hôn nhau. Ở đây không dám hung nhưng mà vô rạp phim hung lia lịa. Rồi, dù sao thì cũng chúc cho hai bạn gặp nhiều may mắn ha. Chúc hai bạn sớm tìm được một nửa của mình. Và bây giờ là những chiếc vé xem phim để tạo điều kiện cho các bạn. Hệ thống cùng rạp Cinebox 212 chiến thắng sẵn sàng đón các bạn. Gửi tặng hai bạn. Đây là phiếu quà tặng trị giá 1 triệu đồng đến từ thương hiệu thời trang cao cấp Couple TX. Gửi tặng hai bạn nước xịt thơm miệng thảo dược Relax. Gửi tặng hai bạn đây là máy nước nóng hiệu Senton. Và đây là chiếc máy nước nóng hiệu Atlantic. Tổng trị giá quà tặng là 7 triệu đồng gửi tặng cho hai bạn. Đây là món quà đặc biệt dành cho các bạn, đó là một TV cao cấp đỉnh cao công nghệ smartphone UBC TV trị giá 9 triệu đồng. Smart TV. Xin lỗi. Đây là một chiếc TV UBC TV đỉnh cao công nghệ Max TV điều khiển bằng giọng nói trị giá 9 triệu đồng sẽ thuộc về các bạn nếu như các bạn đồng ý kết hôn. Rồi, chúng ta hãy tìm hiểu nhau thật kỹ và hy vọng rằng hai bạn sẽ sớm có tin vui báo cho chúng tôi nhé. Rồi, mời các bạn. Rồi, chờ bạn gái đi nữa kìa em trai ơi. Từ từ. Quà tặng nhiều.